Tiếp tục hành trình ở Bodh Gaya, mình có cả một ngày để thăm chùa Mahabodhi, nơi Đức Phật giác ngộ với cội Bồ đề linh thiêng. Mình đã có những trải nghiệm siêu thú vị và những món quà ý nghĩa. Có một vị sư thật thì đưa cho mình một cái dây này, họ bảo là rất là có duyên ấy, thì cũng không biết thế nào. Đồng thời khám phá sự đa dạng của đạo Phật hiện nay với rất nhiều ngôi chùa như chùa Tây Tạng, Thái Lan hay là Bangladesh. Nào, hãy cùng bắt đầu thôi. Hi. Xin chào các bạn, mình là Noah đây. Hiện tại mình đang ở Bodh Gaya, một trong 4 địa điểm quan trọng nhất của Phật giáo mà người ta vẫn hay gọi là tứ động tâm. Bây giờ thì mình sẽ đi bộ đến đền Mahabodhi. Đền này chỉ cách cái khách sạn mình ở 500 mét thôi. Bây giờ là 9 giờ rưỡi sáng rồi và trời nắng tưng bừng luôn. Google chỉ đường cho mình đi xuyên qua trung tâm sức khỏe cộng đồng của họ. So sánh với New Delhi thì một lần nữa phải nói là ở đây vắng vẻ hơn nhiều. Vô tình thì mình đi qua một góc chợ nhỏ. Ở đây họ bán một số đồ ăn sáng như là cái bánh này. Trông có vẻ sạch hơn là những nơi khác của Ấn Độ. Trong này cũng bán khá đồ lưu niệm. Từ đây đã có thể nhìn thấy chùa Đại Giác. Đối diện với chùa, mình thấy người ta đang quỳ lạy theo kiểu này. Nếu mà ai tiếp xúc lần đầu thì sẽ thấy rất là ngạc nhiên. Những người này là người Tây Tạng. Họ sẽ nằm sấp hoàn toàn xuống đất, hai bàn tay, hai đầu gối chạm đất, sau đó lại đứng lên. Đây là cách bày tỏ sự cung kính tuyệt đối và tích lũy công đức theo quan điểm của người Tây Tạng. Mỗi lần quỳ lạy, đó là một lần thanh lọc nghiệp xấu. Sẽ có một số người bọc bàn tay hoặc là dùng tấm gỗ để bảo vệ khi mà lạy trên nền đất cứng. Thực sự là nếu mà bảo mình làm thì không biết mình có làm được chục cái như thế này không. Hiện tại mình đang có mặt tại trước cổng của đền Mahabodhi. Mahabodhi thì từ Maha nghĩa là vĩ đại, Bodhi nghĩa là giác ngộ, Mahabodhi nghĩa là đại giác ngộ. Vì vậy cho nên là chùa này có thể gọi là chùa Đại Giác. Mình lỡ gọi đền vì quen dịch cái chữ temple, cần phải gọi là chùa mới chính xác. Đoạn nào mà mình nói nhầm thì các bạn bỏ qua nhé. Japan, Vietnam. Việt Nam. Vietnam đồng trên dollar trên. No. Chứng tỏ là có rất là nhiều người Việt sang đây nên là họ nói được 8.600 cho 100 đô la. Chùa Mahabodhi được bảo vệ rất nghiêm ngặt để đảm bảo sự thanh tịnh và không được sử dụng điện thoại cũng như là chụp ảnh. Muốn chụp ảnh quay phim thì mình cần mua vé cho máy quay đã. Ai mang theo camera chỉ chụp ảnh thôi thì phí chỉ có 100 rupee, 30.000 thôi. Còn camera loại to xịn thì sẽ là 500 rupee. Loại của mình là camera cỡ nhỏ nên có giá là 300 rupee hoặc 90.000. Trước khi mà vào đền ấy thì cũng sẽ cần gửi các cái thiết bị di động ở đây. Thì mình sẽ vào đây để mình gửi. Phí gửi thì là miễn phí thôi. Sau khi mà gửi xong ấy thì mình sẽ có một cái chìa khóa để giữ điện thoại của mình như này. Thì chìa của mình là số 24. Xong xuôi thì mình sẽ xếp hàng qua cửa kiểm tra an ninh. Ở đây sẽ phân ra hai bên là nam và nữ để kiểm tra, y chang như ở trong sân bay vậy. Cần phải lưu ý đấy là ngay cả các cái pin sạc dự phòng ấy thì cũng không được phép mang vào đây. Rồi mình chót mang vào nên là mình lại phải vòng ra, nó khá là lằng nhằng. Vậy cho nên là bạn nào nên đi thì nhớ là các cái thiết bị điện tử ấy thì sẽ xem kỹ xem có pin không. Nếu có pin thì thường sẽ không được mang vào đâu. Tới đây chính là cổng chính của chùa Mahabodhi rồi, chùa Đại Giác. Và tới đây thì các bạn sẽ được kiểm tra một lần nữa. Phải nói là ở đây kiểm tra siêu kỹ luôn.
và có phân ra làm hai bên luôn, nam đi một bên, nữ đi một bên. Sau đoạn mình nói chuyện vừa rồi thì cái anh an ninh chạy ra hỏi mình là có phải đang live stream không? Và mình đã phải giải thích rất nhiều lần là máy mình chỉ quay được thôi chứ không phải đang live stream, thì anh ấy mới cho mình đi tiếp. Chùa Mahabodhi được xây dựng từ thế kỷ thứ 3 trước công nguyên bởi vua Ashoka, một vị vua vĩ đại giúp Phật giáo lan tỏa ra ngoài Ấn Độ. Ở những khu vực quan trọng, bạn sẽ thấy có trụ đá Ashoka, một biểu tượng lịch sử nổi tiếng. Và ngôi chùa này cũng có một cột đá như thế. Trung tâm của chùa chính là tháp Đại Giác Ngộ. Trước khi vào khu vực bên trong, mình sẽ cần cởi giày dép và để ở đây. Nhiều người đang ngồi đọc kinh ở bên ngoài. Để vào bên trong tháp thì sẽ cần phải xếp hàng khá là dài. Mặt ngoài của tháp được chạm khắc tỉ mỉ và rất tinh xảo. Ngó xung quanh thì mình gặp rất nhiều Phật tử đến từ mọi nơi trên thế giới, từ châu Á đến châu Âu. Bên trong thì đang diễn ra lễ thay áo cho Phật, nhưng mà rất tiếc là từ khu vực này thì sẽ không được quay phim nữa. Sau khi ngắm tượng Phật xong, bây giờ mình sẽ đi xung quanh để tìm cây Bồ đề. I'm from Jahara, but I'm living from here. Okay. I'm just from here. Yeah. So can you go to wrong this way? Have to go this way, right? This is the wrong way. You can The go wrong this way. Yeah. Okay. So can Thank go you. this way? Yeah. Do mình đi ngược chiều ấy nên là anh dẫn mình đi, xong rồi thì cho mình cả cái khăn này nữa. Mình đang đi ngược đường thì một trong hai vị sư thầy này dẫn mình đi vòng quanh một vòng, như là một người hướng dẫn du lịch vậy. Thầy bảo là không phải hướng dẫn du lịch nhưng mà chắc có nghiệp gì với mình trong quá khứ. Thế nên là thôi, mình cũng đi theo. Lưu ý là bạn nào mà đi vào đây thì nhớ đi theo chiều kim đồng hồ nhé, đừng đi ngược giống mình. Đây chính là cội Bồ đề nơi Phật đã giác ngộ. Hiện tại thì cội Bồ đề này được rào xung quanh như thế này, và đây chính là cây hậu duệ của cây Bồ đề gốc. Vậy thì cây Bồ đề gốc đâu rồi? Sau nhiều lần bị tàn phá thì cội Bồ đề gốc đã không còn. Tuy thế, nhánh của cội Bồ đề gốc đã được trồng tại Sri Lanka khi công chúa Sanghamita, con gái vua Ashoka, mang sang từ thế kỷ thứ 3 trước công nguyên, tức là nay đã 2.300 năm tuổi. Và đây chính là quốc bảo của nước Sri Lanka. Còn cái cội Bồ đề hiện tại này chính là nhánh của cây Bồ đề Sri Lanka. Bạn có biết là cái từ Bồ đề thực ra chính là phiên âm của từ Bodhi, nghĩa là giác ngộ không? Sau khi Đức Phật giác ngộ thì người ta gọi luôn cái cây này là cây giác ngộ, và sau vài lần về tới Việt Nam thì Bodhi đã trở thành Bồ đề. Đây chính là dấu bàn chân Phật. Dấu chân Phật Buddha Pada không chỉ là một biểu tượng tôn kính mà còn thể hiện cái con đường mà Đức Phật đã đi từ một người phàm trần đến bậc giác ngộ. Năm Đức Phật 35 tuổi, người đã từ bỏ khổ hạnh cực đoan để chuyển sang tu trung đạo, và chính dưới gốc cây Bồ đề này, sau 49 ngày thiền định, người đã giác ngộ hoàn toàn. Khu trông giày ấy, có một cái người ở đấy họ bảo mình để giày ở khu khác ấy. Sau đó thì khi mà đi ra thì họ bảo họ thu tiền. Tuy nhiên là mình trả lời rằng là mình không mang theo bất cứ một đồng tiền nào cả. Vì thế cho nên là họ cũng để cho mình đi thôi. Nhưng mà nghĩa là ở đâu ấy thì các bạn cũng sẽ vẫn cần cẩn thận một chút. Ở vòng tròn lớn hơn, mọi người sẽ đi vòng quanh và xoay các cái bánh xe cầu nguyện. Người ta tin rằng là khi xoay cái bánh xe này thì công đức sẽ được nhân lên. Có một vị sư thật thì đưa cho mình một cái dây này, họ bảo là rất là có duyên ấy. Thì cũng không biết thế nào. Nhìn chung thì mình cũng có duyên với cả là đạo Phật. Tham gia khóa thiền Vipassana từ cuối năm 2019 rồi. Quanh khu vực trung tâm thì có rất là nhiều lều. Bạn có biết cái lều này là của ai không? Lều này chính là của những người muốn thiền qua đêm hoặc là muốn thiền từ sáng sớm. Trước khi thành Phật
thì người cũng đã thiền dưới cái gốc Bồ đề này, nên là nhiều người hy vọng với cái năng lượng còn lại thì họ sẽ dễ đạt được nhiều tiến bộ trong tu tập. Khu vực đối diện cây Bồ đề là nơi để xếp thảm, ngồi cầu nguyện. Trong không khí trang nghiêm này thì mình cũng không hiểu sao mình vẫn không cảm thấy dễ tĩnh tâm ở đây lắm. Chắc là do người đi lại nhiều quá. Khám phá xong xuôi thì bây giờ mình sẽ đi ra ngoài. Ngay ở bên ngoài là khu chợ bán đồ lưu niệm. Và rất thú vị khi thấy là các vị sư cũng phải trả giá khi mua đồ nhé. Bodh Gaya là nơi cực kỳ quan trọng với Phật giáo, nên là gần như nước nào mà theo Phật giáo thì cũng đều có chùa ở đây. Bởi thế có rất nhiều chùa để tham quan ở Bodh Gaya. Tuy vậy thì ngày hôm nay tiện ở đâu thì mình sẽ rẽ vào cái chùa đó, gọi là duyên số đưa đẩy. Chùa đầu tiên là chùa của người Tây Tạng có tên là Sechen Tenyi Dagieling. Không biết là mình đọc có đúng không nữa. Về kiến trúc, phong cách của ngôi chùa Tây Tạng này có rất nhiều khác biệt với những ngôi chùa mà chúng ta hay thấy ở Việt Nam. Ví dụ như ở phía trên của chùa sẽ là 2 chú hươu và bánh xe chuyển pháp. Hươu tượng trưng cho sự hiền lành, từ bi, sự lắng nghe và đón nhận giáo pháp, cũng là biểu trưng cho sự tự do và giác ngộ. Ngoài ra, nó cũng liên quan đến nơi Phật giảng pháp đầu tiên nữa, đó chính là vườn Lộc Uyển, vườn Nai ấy, ở Sanat mà mình sẽ tới sớm thôi, và nhớ đón xem video của mình nhé. Tu viện này được Đức Đạt Lai Lạt Ma chủ trì lễ khánh thành vào tháng 1 năm 1998. Ngôi chùa này có hoa văn rất là đặc trưng của người Tây Tạng. Bên trong các bạn cũng sẽ thấy được cái sự khác biệt trong trang trí. Phật giáo Tây Tạng là truyền thống kết hợp giữa Phật giáo Đại Thừa và Kim Cương Thừa, tức là Mật Tông. Điểm đặc trưng của Phật giáo Tây Tạng đó là họ có kết hợp cả các mantra, tức là các câu chú. Ví dụ, chắc hẳn các bạn sẽ quen thuộc với câu chú Om Mani Padme Hum. Phật giáo Tây Tạng cũng gắn chặt với rất là nhiều điều huyền bí, như là cái sự tái sinh của Đức Đạt Lai Lạt Ma. Mật tông Tây Tạng chia thành 4 trường phái chính và ngôi chùa này thuộc trường phái Nyingma, tức là truyền thống cổ xưa nhất của người Tây Tạng. Bên ngoài chùa có một bảo tháp lớn được xây để tưởng niệm một vị Rinpoche vĩ đại của trường phái này. Rinpoche tức là bậc thầy tu tập có trí tuệ và đức hạnh cao. Thầy này có trang phục giống thầy Minh Tuệ không này? Còn bây giờ thì mình lại đi tiếp thôi. Ngay gần đó chính là tu viện Trung Hoa. Chỉ cần tới cổng chùa thôi là chúng ta có thể thấy phong cách rất là đặc trưng của người Hoa rồi. Và mình dám chắc rằng nếu là người Việt thì cũng không cảm thấy lạ lẫm gì lắm với cả là Phật giáo Trung Quốc. Phật giáo của Trung Quốc thuộc nhánh Đại Thừa. Bất kể các bạn vào các cái ngôi chùa của nhánh Đại Thừa nào, các bạn sẽ thấy đặc trưng đó chính là các cái vị Bồ Tát, đặc biệt là Quán Thế Âm Bồ Tát. Mình vào đây đúng dịp là có rất là nhiều người dân Ấn Độ tới tham quan. Họ nhảy múa, trông rất là vô tư và vui vẻ. Mọi người có thể đã thấy người Ấn nhảy múa trên phim rất nhiều, còn ở đây là ngay ngoài đời nhé. Việt Nam mình thì hiếm khi người ta nhảy múa ở chùa, còn ở đây thì rất là đông vui. Mọi người tập trung hết ở bên ngoài nên là bên trong chùa khá vắng. Tới giờ mình nạp năng lượng rồi, bây giờ phải ăn trưa thôi thì mới có sức để đi được các cái chùa tiếp theo. À,
Ở đây có cả nhà hàng chay của người Việt nha. Bây giờ mình đói quá rồi nên không thể đi được nữa. Giờ thì mình sẽ vào cái nhà hàng Thái ở gần đây. Mặc dù là nhà hàng Thái nhưng mà người phục vụ thì vẫn là người Ấn nhé. Mình chọn cơm rang gà và cơm masala với tôm. Món này là 350 rupee, tức là khoảng hơn 100.000 tiền Việt. Mùi rất là thơm, mùi đặc trưng, mùi masala. Giờ thì mình sẽ di chuyển về nghỉ trưa một chút. Khu vực này có thể coi là trung tâm của Bodh Gaya với rất nhiều cửa hàng lớn nhỏ. Và trên đường đi thì mình nhìn thấy cái biển này. Một lần nữa lại phải nói rằng là người Việt của mình sang đây cũng nhiều đấy, chứ không ít đâu. Mỗi tội là bây giờ Tết ý, nên là không thấy có ai cả. A few moments later. Sau khi nghỉ trưa xong, bây giờ mình tiếp tục hành trình khám phá các chùa, bắt đầu bằng cái việc là ngó xem chợ Tây Tạng ở đây có gì. Phần lớn tất nhiên ở đây bán các mặt hàng và các cái sản phẩm đặc trưng của người Tây Tạng. Các vị sư cũng rất chịu khó mua đồ ở đây. Các bạn có thắc mắc câu hỏi là ở đây vì sao lại có nhiều người Tây Tạng đến thế không? Sau khi mà quân đội Trung Quốc tấn công Tây Tạng vào năm 1950 thì rất nhiều người dân đã phải rời bỏ quê hương và có nhiều người sang tị nạn ở Ấn Độ. Một trong những khu vực đấy chính là Bodh Gaya. Đồ trang sức và phụ kiện của người Tây Tạng rất là đẹp. Mình biết là có nhiều bạn ở Việt Nam cũng muốn mua các cái sản phẩm như thế này. Nhưng mà mình chỉ tham quan thôi nên là mình cũng không mua gì cả. Giờ cũng lạnh lạnh nên là thấy bán nhiều đồ cho mùa đông. Khu vực này bán rất nhiều sách về đạo Phật. Có cả sách của thầy Thích Nhất Hạnh nhé. Bạn nào muốn biết thêm về cuộc đời của Đức Phật thì có thể đọc cuốn Đường Xưa Mây Trắng của thầy. Cuốn này nổi tiếng đến mức đã được chuyển thể thành phim. Phải nói là chợ ở đây rất là yên bình. Mình không thấy ai cò kè gì ở đây cả và mình có thể thoải mái quay phim mặc dù mình đang ở Ấn Độ. Giờ thì mình sẽ đi tới ngôi chùa tiếp theo. Cũng là một cái vô tình thì mình lại tới ngôi chùa Tây Tạng gần chùa Mahabodhi nhất. Tu viện này có tên là Garden Phegiling, được thành lập từ năm 1938 và là một trong những tu viện lâu đời ở Bodh Gaya. Bạn nghĩ là hai cái chùa Tây Tạng đã là nhiều rồi đúng không? Nhưng mà chưa hết đâu. Từ từ rồi chúng ta sẽ còn khám phá tiếp. Tu viện này thì thuộc trường phái Gelug hay còn gọi là phái Mũ Vàng, mà Đức Đạt Lai Lạt Ma cũng theo phái này. Phái này thì nổi tiếng với việc kết hợp giữa học thuật và thực hành và có thể coi đây chính là cái phái nghiêm khắc nhất trong mật tông. Tín đồ sẽ phải trải qua một chương trình đào tạo dài hạn để trở thành tu sĩ hoặc là học giả Phật giáo với các yêu cầu cực kỳ khắt khe về tuân thủ giới luật và thực hành thiền định. Tu viện này xây dựng tương đối hiện đại với hoa văn rất là sắc sảo. Không cần phải vào chợ, ra khỏi chùa thôi là bạn sẽ thấy hàng loạt cửa hàng ven đường bán các vật phẩm Phật giáo. Trục đường chính rất tấp nập, người qua lại liên tục. Cách đó không xa là tu viện của Bangladesh. Phật giáo của Bangladesh phần lớn là theo Theravada, tức là Phật giáo nguyên thủy. Phật giáo nguyên thủy, cái tên cũng đã nói lên được điều này rồi, là tuân theo cái nguyên gốc, lời dạy
của Phật. Còn Phật giáo Đại Thừa thì sẽ có tổng hợp từ nhiều nguồn khác nữa. Phật giáo đã từng rất phát triển ở Bangladesh, đặc biệt là dưới thời của vua Ashoka, tức là thế kỷ thứ 3 trước công nguyên. Và nó đạt đỉnh cao vào triều đại Pala, thế kỷ thứ 8 đến 12. Lúc đó thì Đại Thừa rất là thịnh hành. Tuy thế thì sau thế kỷ 12, Phật giáo lại bị suy giảm mạnh do cuộc xâm lược của người Hồi giáo. Đến thế kỷ 19 mới có một cái phong trào phục hưng thì đưa Phật giáo Theravada, tức là Phật giáo nguyên thủy, quay trở lại. Phong cách trang trí của Phật giáo Bangladesh tối giản và mình cảm thấy rất dễ chịu. Tu viện tiếp theo chính là chùa Thái Lan. Chùa Thái Lan đang tu sửa nên mình không quay được nhiều. Ở đây vẫn có rất là nhiều người ăn xin. Phật giáo Thái Lan cũng chủ yếu theo Phật giáo nguyên thủy Theravada. Các vị vua của Thái Lan đã tôn sùng đạo Phật từ rất lâu rồi. Nhiều vị vua đã từng sang tận đây, ví dụ như là vua Chulalongkorn đã thăm vào năm 1872. Hiện giờ có một cái trường đại học rất là nổi tiếng mang tên cái vua này ở bên Thái, đấy là Đại học Chulalongkorn. Là chùa Hoàng gia Thái Lan nên bên cạnh tượng Phật bạn sẽ thấy cả ảnh của các thành viên hoàng tộc, một nét đặc trưng trong các chùa do Hoàng gia Thái Lan xây dựng. Bạn sẽ thấy nhiều thùng công đức đặt ở đây. Mỗi thùng được dùng cho một mục đích khác nhau, ví dụ như giúp đỡ người nghèo hay là ủng hộ xây chùa. Bodh Gaya cũng có tắc đường nha, giờ này là tắc kinh khủng, tiếng còi xe thì khỏi phải nói rồi. Cũng lại vô tình thôi, đấy là mình lại tới một cái tu viện Tây Tạng tiếp theo, có tên là Karma Thajai Chokoling, tên khá là dài. Đây lại là một nhánh khác, một trong 4 nhánh của Phật giáo Tây Tạng, chính là Karma Kagyu, một nhánh lớn và nổi tiếng nhất của trường phái Kagyu. Dòng Karma Kagyu được lãnh đạo bởi Đức Karmapa và là một trong những cái vị Lama tái sinh lâu đời nhất trong Phật giáo Tây Tạng. Vị Karmapa hiện nay là Đức Karmapa thứ 17. Kế đó chính là chùa Nhật Bản Đại Giác Tự. Rất tiếc là vì không còn nhiều thời gian nên mình sẽ chỉ đi qua lướt cái ngôi chùa này thôi. Và bây giờ mình sẽ tập trung vào tìm tượng Phật lớn, là một trong những cái biểu tượng của Bodh Gaya. Thực sự rất là đông khách. Bức tượng này là một trong những cái bức tượng Phật lớn nhất và quan trọng nhất ở Ấn Độ, thu hút hàng ngàn Phật tử về đây mỗi năm. Tượng Phật lớn cao 18,5 mét trong tư thế thiền định. Bức đại tượng này được khánh thành từ năm 1989. Xung quanh tượng Phật lớn là các đại đệ tử. Đây chính là tượng của ngài Maha Kasyapa, tiếng Việt là Maha Ca Diếp, một trong 10 đại đệ tử của Phật Thích Ca. Ông chính là người chỉ đạo đại hội kết tập kinh điển Phật giáo lần thứ nhất. Nhờ vậy mà những lời Phật dạy còn lưu truyền đến tận ngày nay. Gần đó là tượng của thầy Rahula. Có ai biết thầy Rahula là ai không? Đây chính là con trai của Phật khi người còn là thái tử. Chắc là mình có duyên với Tây Tạng hay sao quá, nên là trên đường về thì mình lại vô tình thấy một tu viện Tây Tạng nữa. Tu viện này rất lớn, tên là Paliu Nam Darling Temple. Nhìn ở ngoài là đã thấy các bảo tháp siêu đẹp rồi. Các bảo tháp này có dạng bầu tròn chứ không thon dài như các bảo tháp ở Myanmar mà mình đã từng đi. Cũng giống như cái tu viện đầu tiên của Tây Tạng mình vào là theo trường phái Nyingma. Nơi đây sẽ là nơi mà diễn ra cái việc thiền định, tụng kinh và tổ chức các cái nghi lễ của mật tông. Và phải nói là đây là cái ngôi chùa to nhất từ sáng tới giờ mình đã đi. Cũng có thể là do có rất là nhiều vị sư trú ở đây luôn, cho nên là cần phải xây quy mô lớn như thế này. Trang trí rất là đẹp và không gian rộng rãi, nên là dù tương đối đông khách đấy, nhưng mình không cảm thấy ngột ngạt như những ngôi chùa khác.
Màu sắc của các chùa Tây Tạng thường rất rực rỡ với các cam màu nóng như là đỏ, cam. Kế hoạch là bọn mình định đi thăm làng có cô Sujata, người đã dâng cháo sữa cho Phật. Đây chính là nơi mà Phật bỏ khổ hạnh và đi theo con đường trung đạo. Nhưng giờ thì trời tối đến nơi rồi, mà đi bộ qua đó thì còn những 3 km lận. Nên là thôi, mình sẽ dành cho ngày mai. Bữa tối thì mình quyết định là quay lại nhà hàng Việt mà buổi trưa đã bỏ qua. Lúc đầu thì mình định không vào đâu bởi vì thấy vắng và không có ai ấy. Mãi về sau thì ngó thấy có sư cô. Sư cô thì đang chuẩn bị Tết. Nó cũng đúng thôi, bởi vì người Việt Nam mình thì có mấy ai sang đây vào cái giờ này đâu. Tại vì mình cũng mới ấy thôi này, thành ra là vào Việt Nam mình ăn nhiều chứ bên nước ngoài ta không biết ăn. Sư cô có chia sẻ là nhà hàng này cũng mới mở nên chưa quảng bá nhiều. Bạn nào mà tới Bodh Gaya thì có thể đến đây ủng hộ nhé. Cũng bởi vì như vậy cho nên hôm nay cũng không có quá nhiều món, mà bọn mình gọi phở và cơm chiên chay để ăn. Tiếp đó thì mình quay trở lại chùa Đại Giác Mahabodhi. Sau khi kiểm tra an ninh qua 2 vòng một lần nữa thì mình lại vào bên trong. Nhất định cần phải quay lại ngôi chùa này vào ban đêm, bởi vì mọi người nói rằng là cảnh rất đẹp và cực kỳ linh thiêng vào ban đêm luôn. Buổi tối khắp nơi đều trưng đèn và mọi người tụng kinh. Ở đây không bị ô nhiễm ánh sáng nên có thể nhìn thấy bầu trời sao khá rõ. Dù là buổi tối nhưng đoàn người vào hành lễ vẫn rất là đông. Tuy thế thì không gian yên bình và yên tĩnh hơn buổi sáng, cho nên có một cái cảm giác rất là khác. Khu vực cầu nguyện, phía trước cây bồ đề được chuẩn bị rất nhiều hoa. Tiếng tụng kinh thì vang lên khắp nơi. Có một số người thì có vẻ đang chuẩn bị cho lễ cầu nguyện. Mình đi lòng vòng và tìm xem có lá bồ đề nào không. Cũng lẩm nhẩm là nếu mà có được chiếc lá bồ đề nào mang về làm kỷ niệm thì tốt. Thì bỗng dưng có một vị sư trẻ mang cho mình 2 cái lá bồ đề. Bạn ấy tặng mình và nói với mình rằng là bạn đang trong quá trình tu tập nên nếu mà có thể thì công đức cho bạn. Tuy nhiên thì mình nói với bạn là mình không mang theo tiền vào trong này nên là đành thôi vậy. Và mình cũng đã có 2 chiếc lá này. Phải nói rất là linh thiêng đúng không? Chùa sẽ đóng cửa vào lúc 9 giờ tối. Giờ thì đã khá trễ rồi. Mọi người ở đây sẽ thiền hoặc là ngủ qua đêm ở trong lều này. Còn mình thì đi về thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo với đầy thử thách ở Ấn Độ nhé.